Thưa quý vị các bạn, biết ngoại ngữ không những là yêu cầu tất yếu của lao động có kỹ thuật cao nhằm đáp ứng các quy trình công nghệ thường xuyên được đổi mới, mà biết ngoại ngữ còn là một năng lực cần thiết đối với người Việt Nam hiện đại. Thông thạo ngoại ngữ đang dần trở thành một kỹ năng không thể thiếu trong bối cảnh nền kinh tế hội nhập hiện nay. Khả năng ngoại ngữ là tiêu chuẩn hàng đầu để các công ty lớn tuyển nhân viên cũng như cất nhắc vào những vị trí quản lý. Mặc dù hiện nay chưa có thống kê chính thức về tương quan giữa trình độ ngoại ngữ và mức lương, nhưng thực tế cho thấy cánh cửa cơ hội thường mở rộng hơn đối với những ứng viên khá về ngoại ngữ. Nắm được ngoại ngữ, con người có thể hiểu biết sâu sắc hơn về nền văn minh thế giới, mở rộng quan hệ hợp tác giao lưu và phát triển tiềm năng của chính mình. Mọi người thường nói nhất tiếng Anh, nhì tin học đã cho thấy vai trò và tầm quan trọng của ngoại ngữ. Nhằm đáp ứng nhu cầu học tập ngoại ngữ của người dân trong thời kỳ phát triển và hội nhập hiện nay, và với mong muốn đóng góp vào phong trào xã hội hóa giáo dục ở tỉnh An Giang, đặc biệt là ở lĩnh vực ngoại ngữ, Thạc sĩ Lâm Nguyên Tài đã quyết định thành lập Trung tâm Ngoại ngữ An Giang. Trung tâm tọa lạc tại phường Mỹ Long, thành phố Long Xuyên và chính thức đi vào hoạt động từ tháng 3 năm 2012. Trung tâm Ngoại ngữ An Giang cũng đã đạt được số chuẩn về yêu cầu của Hội đồng Anh, thì chúng tôi đã trở thành đối tác chính thức của Hội đồng Anh tại Việt Nam. Và chúng tôi được nhận trợ giúp về thông tin, những cái phương pháp giảng dạy để cập nhật theo các chương trình cập nhật mới của thế giới. Và chúng tôi cũng là một cái đối tác, do đó chúng tôi có quyền để cấp chứng nhận cho các học viên đang và đã theo học chương trình của luyện thi của cấp chứng chỉ quốc tế, để tạo điều kiện cho họ có được những cái thuận lợi trong các cuộc phỏng vấn hay những cái yêu cầu khác của các bên phía các nước nói tiếng Anh như là lãnh sự quán Úc, Vương quốc Anh và một số nước như là ngay cả Hoa Kỳ. Với vị trí thuận lợi nằm ngay trung tâm thành phố Long Xuyên, phòng học đạt chuẩn, trang thiết bị giảng dạy hiện đại và đội ngũ giáo viên giàu kinh nghiệm, cùng với cơ hội thường xuyên được thực hành ngôn ngữ với người bản xứ, Trung tâm Ngoại ngữ An Giang giúp học viên dễ dàng biến ước mơ học ngoại ngữ của mình thành hiện thực. Trung tâm thực hiện phương châm chất lượng, hiệu quả, uy tín và luôn coi chất lượng giáo dục là trên hết, nên ngay từ khi mới thành lập đã mạnh dạn làm thủ tục đăng ký bảo hộ sở hữu trí tuệ. Chúng tôi rất quan tâm và ngay từ đầu tôi đã hình thành trong cái tư duy của mình là phải xin bảo hộ sở hữu trí tuệ trước khi chính thức đi vào hoạt động. Trong khi đó, học sinh nước ta được học tiếng Anh quá muộn, vốn tiếng Anh thường chỉ gói gọn trong những câu giao tiếp cơ bản. Tiếng Anh chỉ được coi là một môn học, chứ không phải là công cụ để giao tiếp, tư duy, trao đổi và thảo luận. Nhiều học sinh đã học tiếng Anh hơn 5 năm ở các trung tâm Anh ngữ nổi tiếng, vẫn không thể nào dùng được tiếng Anh khi được yêu cầu thuyết trình hoặc viết một bài luận theo đúng nghĩa. Do vậy, người Việt cần phải có cách học phù hợp để có thể giao tiếp tiếng Anh một cách hiệu quả. Việc giao tiếp ở đây không chỉ là kỹ năng nghe và nói, mà còn là kỹ năng email, thuyết trình, viết báo cáo, đọc hiểu các tài liệu bằng tiếng Anh. Để giúp thế hệ trẻ ở An Giang bắt nhịp với xu hướng hội nhập quốc tế và nhu cầu sử dụng tiếng Anh sâu rộng, Trung tâm Ngoại ngữ An Giang đã mở các lớp đào tạo và bồi dưỡng ngoại ngữ gồm tiếng Anh và tiếng Hoa cho học sinh, sinh viên, công chức và nhân dân, nhằm đáp ứng nhu cầu học tập ngày càng phong phú, đa dạng và góp phần thúc đẩy cho phong trào dạy và học ngoại ngữ ở địa phương. Chương trình đào tạo tiếng Anh và tiếng Hoa theo tiêu chuẩn quốc gia ở 3 cấp độ A, B, C, đào tạo tiếng Anh và tiếng Hoa theo tiêu chuẩn quốc gia 6 cấp độ theo đề án dạy và học ngoại ngữ trong hệ thống giáo dục quốc gia giai đoạn 2008-2020 của Thủ tướng Chính phủ, đào tạo tiếng Anh trẻ em theo tiêu chuẩn quốc tế và đặc biệt là chương trình đào tạo tiếng Anh theo tiêu chuẩn Hội đồng Anh. Ngoài ra, Trung tâm Ngoại ngữ An Giang còn được Bộ Giáo dục và Đào tạo cho phép tổ chức thi và cấp chứng chỉ ngoại ngữ quốc gia tiếng Anh và tiếng Hoa ở 3 cấp độ A, B, C. Vào học Trung tâm Ngoại ngữ An Giang thì con cảm thấy rất là vui, là vì con được gặp các bạn mới và con cảm thấy rất là an tâm vì môi trường giảng dạy ở đây rất là tốt. Và tại vì là ngoài ở lớp tụi con được học về kiến thức cơ bản, thì ngoài ra tụi con còn được tham gia các buổi sinh hoạt, các lễ hội được tổ chức ở trung tâm ở cả Việt Nam và nước ngoài, và các cuộc thi nói mang tính đại chúng nữa. Tôi cảm thấy rất là an tâm khi mà bước vào làm việc cho công ty. Thứ nhất là vì tôi nhận thấy được cái đường lối lãnh đạo đúng đắn, đúng theo phương pháp của giáo dục và giáo dục. Và thứ hai là do là
cái yêu thích là về làm việc về giáo dục, cho nên là tôi chọn Trung tâm Ngoại ngữ An Giang để tiếp tục công việc ở đây và đóng góp phần nhỏ vào sự phát triển của công ty. Trong hệ thống kiến thức, kỹ năng và thái độ cần hình thành và phát triển vốn hiểu biết cho mọi người, ngoại ngữ có một vị trí hết sức quan trọng. Ngoại ngữ không chỉ là công cụ hữu hiệu cho người lao động khai thác thông tin, tiếp thu thành tựu khoa học kỹ thuật cao và học hỏi kinh nghiệm tốt của các nước trên thế giới về lĩnh vực chuyên ngành của mình, mà còn là một phương tiện hữu ích trong việc nâng cao chất lượng cuộc sống vật chất và tinh thần của con người. Trung tâm Ngoại ngữ An Giang sẽ giúp mọi người vươn tới tương lai bắt đầu từ ngày hôm nay. Chuyên mục Sở hữu trí tuệ và cuộc sống của Đài Phát thanh Truyền hình An Giang kỳ này đến đây là hết. Hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong chuyên mục này kỳ sau. Xin kính chào tạm biệt.